Trước khi đi, ông nội để lại 10 tỷ vào một công ty nho nhỏ, cho mình và em gái cùng chọn lựa nha. Em gái chẳng thèm nghĩ, ôm ngay 10 tỷ luôn. Còn mình thì đành chọn cái công ty sắp sập tiệm kia. Sau đó, em gái mê mẩn shopping, hưởng thụ đủ kiểu, cuối cùng lại nợ một đống tiền to đùng. Còn mình thì nhờ đầu tư khéo léo, làm công ty lớn mạnh hẳn lên. Lội ngược dòng thành tỷ phú luôn nha. Ai ngờ em gái lại quay ra tiếc nuối, lúc bị đòi nợ, còn lôi mình cùng chốt theo nữa chứ. Mở mắt ra lần nữa, mình sống lại đúng lúc ông nội chia gia tài luôn. Lúc này, ông nội gọi mình và em gái đến bên giường. Mắt ông sáng long lanh, đầy hy vọng cho tương lai tụi mình. Ông nội sắp đi xa rồi, không thể ở bên hai đứa thêm được nữa. Đây là 2 bản hợp đồng tặng cho nè. Một cái là tập đoàn Liễu Thị, còn cái kia là 10 tỷ tiền mặt nha. Hai đứa bàn bạc xem chọn cái nào đi. Mình còn chưa kịp phản ứng thì em gái Liễu Như Yên đã nhanh tay giật ngay hợp đồng công ty, rồi hí hửng ký tên mình vào luôn, không chần chừ chút nào. Cú bất ngờ này làm mình nhận ra em ấy cũng sống lại rồi nha. Chị ơi, em biết chị giỏi tiêu tiền lắm mà. Lần này chị cứ lấy 10 tỷ mà tận hưởng cuộc sống đi nha. Liễu Thị cần người đủ sức gánh vác cơ. Mình chẳng giận tí nào luôn, thậm chí còn vui thầm trong bụng nữa. Kiếp trước vì thiếu tiền khởi nghiệp, mình lỡ mất cơ hội vàng của livestream bán hàng luôn. Giờ có số tiền này rồi, kế hoạch của mình cuối cùng cũng khởi động được. Chẳng bao lâu sau khi ông nội ra đi yên bình, mình và em gái đều nhận được phần tài sản của mình. Em ấy nhận công ty, còn mình thì ông chọn 10 tỷ tiền mặt nha. Em gái nhìn mình, cười khoe khoang, chị ơi, chị biết không, giá trị của Liễu Thị còn hơn 10 tỷ của chị nhiều lắm luôn á. Chờ xem nha, em sẽ làm nên lịch sử mới luôn, trở thành nữ tỷ phú thế hệ mới cho mà coi. Đợi em thành tỷ phú rồi, em sẽ khiến anh chàng hát bầu quốc dân mà chị thích mê tít em luôn. Nhìn em ấy vênh váo tự đắc, mình chỉ biết thở dài, thật ra anh chàng ấy không phải thích tỷ phú đâu nha. Hơn nữa, Liễu Thị tuy nhìn ngoài thì oách lắm, nhưng bên trong sóng ngầm dữ lắm đó, nguy cơ đầy rẫy luôn. Hy vọng mọi thứ suôn sẻ với em nha. Nghe mình nói xong, em gái bật cười ha ha. Chị ơi là chị, chẳng lẽ chị nghĩ em không nhìn ra sao nổi? Chị ghen tị lắm đúng không? Mình chẳng rảnh đôi co với em ấy, phải lo sự nghiệp của mình cái đã. Hồi kiếp trước, khi bạn thân khoe sức hút của livestream bán hàng, mình lại chẳng có đủ tiền để bắt đầu luôn. Giờ nhìn dãy số dài ngoằng trong tài khoản, tim mình nóng hừng hực luôn á. Bạn thân Tô Sảng biết mình muốn đầu tư livestream, lập tức gợi ý một tòa nhà cho mình. Đây là một tòa nhà dang dở, nhưng giá rẻ đến mức làm mình xao xuyến luôn. Dù nhìn hơi sập sệ tí, nhưng tiền tiết kiệm được, đủ để sắm mấy thiết bị livestream xịn xò luôn nha. Hồi kiếp trước, bạn ấy đã mua 2 căn ở đây, rồi kiếm về cả mấy chục triệu luôn. Đứng trước mấy tòa nhà dang dở đó, mình đã có quyết định trong lòng rồi. Dù bạn có mua hay không, thì mình cũng quyết định mua chỗ này rồi nha. Ai bảo mình hơi eo hẹp tí đâu mà. Chứ không như bạn ôm 10 tỷ trong tay, còn chọn được chỗ xịn hơn nữa cơ. Mình cắt ngang lời bạn ấy. Bạn không cần mua đâu, mình tặng bạn 2 căn nhà. Hả? Gì cơ? Mình định mua luôn cả tòa nhà này luôn đó. Đi theo mình làm nhé. Bạn thân nghe xong, mắt tròn xe nhìn mình. Thật không đó, thật không đó. Đùa bạn làm chi, mình nói thật mà. Dù sao kiếp trước, bạn ấy là người dẫn đầu trong ngành livestream luôn đó. Tương lai là siêu sao công nghệ luôn nha. Được, bạn tuyệt vời quá đi. Sau này bạn là đại gia của mình luôn. Mình theo bạn tới cùng luôn nha. Chẳng bao lâu, tòa nhà mới của mình bắt đầu được sửa sang. Tô Sảng lo giám sát mọi thứ, còn mình thì lại chạy khắp nơi, tìm mua mấy thiết bị quay phim xịn sò. Một lúc sau, tiền mình tiêu vèo vèo luôn, nhanh hơn cả tốc độ tiêu tiền của em gái kiếp trước nữa. Mới đó mà 2 tỷ đã bay mất tiêu rồi. Hôm đó, mình vừa rút thẻ, tiêu mất 20 triệu nữa, thì nhận được điện thoại từ ba mẹ, kêu mình về nhà ăn cơm nha. Giọng nghe hơi nghiêm nghiêm. Vừa bước vào cửa, thì thấy em gái đang nằm dài trên sofa, nhâm nhi dâu tây, trông vui vẻ cực kỳ luôn. Nghe nói chị bỏ 50 triệu mua cái tòa nhà sập sệ hả? Mình chỉ khẽ nhíu mày. Thì trong mắt em ấy, khoản đầu tư này chắc buồn cười lắm. Dù sao kiếp trước, đến lúc chốt, tòa nhà đó vẫn còn dang dở mà. Thấy mình im lặng, em gái càng tỏ ra đắc ý hơn. Em còn nghe nói chị định mua cái máy quay siêu đắt nữa. Ha ha, buồn cười ghê. Chị mà quay phim thì được gì chứ? Mua đồ đắt vậy để làm gì luôn? Rõ là tiêu tiền lung tung mà.
Cứ đà này mà tiêu tiếc. Coi chừng chị hết tiền, ra đường ngồi không đó nha. Đến lúc đó thì em không lại gần chị đâu nha. Mình cười nhẹ một cái. Yên tâm, chị không nhờ em đâu. Chị còn có ba mẹ mà. Nói xong, mình tiện tay định lấy của dâu ăn. Ai ngờ em ấy ôm khư khư đĩa trái cây, nhảy phóc khỏi sofa. Chạy xuống cầu thang, la toáng lên. Ba ơi, mẹ ơi, coi chị kìa, chị định đánh con chỉ muốn khuyên chị thôi mà. Bảo chị tiêu ít thôi cho đỡ phí. 10 tỷ đó là của ông nội cho chị thật. Nhưng cũng là danh dự nhà mình đó nha. Ấy vậy mà chị lại bảo dù có tiêu hết thì ba mẹ vẫn lo cho chị được mà. Chị vẫn y như hồi xưa. Thích giả bộ đáng thương trước ba mẹ ghê. Ba mẹ nghe xong, rõ là bị em ấy làm lung lay rồi. Em gái con nói vậy là tốt cho con thôi. Sao con lại định động tay với em chứ? Mình chẳng buồn giải thích gì luôn. Chỉ lặng lẽ cầm remote, bật tivi lên xem lại camera, nhanh chóng tua đến đoạn vừa rồi. Em gái thấy vậy, liền giả bộ tủi thân ngay. Con tưởng chị định đánh con chứ. Tại con nói mà chị không thích nghe mà. Không đánh thì thôi, mở camera làm gì chứ? Dù lần này chị không sai đi nữa, nhưng chị tiêu tiền lung tung thì ai mà thay đổi được đâu. Nhìn cái tòa nhà sập sệ chị mua kìa, rồi cái máy quay đắt lòi mắt nữa. Không biết chị định làm gì luôn. Em ấy cứ như đang muốn ba mẹ dạy dỗ mình một trận vậy. Còn mình thì bình tĩnh hỏi ba mẹ, chẳng lẽ 10 tỷ ông nội cho con lại không được quyền dùng sao à? Ba mẹ nghe nói con mua tòa nhà dang dở thì cũng lo lắm chứ bộ. Số tiền ông nội để lại cho con là để con làm nên chuyện đó nha, chứ không phải để con tiêu xài lung tung, mua mấy thứ không cần thiết đâu. Mình biết trước khi làm nên trò trống gì. Ba mẹ lo lắng là chuyện thường mà. Dạ, con hiểu rồi ạ. Số tiền còn lại con sẽ dùng cẩn thận hơn. Thấy mình chịu nghe lời, em gái liếc mình một cái đầy hớn hở, rồi bắt đầu kể lể thành tích của nó. Ba mẹ ơi, con vừa thương lượng xong với chú Trần đó. Ba mẹ biết không, con mua được một đống thiết bị mới giá rẻ cho tập đoàn luôn. Chuyên gia bảo giá trị Liễu Thị sắp tăng gấp đôi rồi nha. Cái chú Trần đó, hồi trước cũng từng tìm mình bàn chuyện hợp tác. Nhưng mình thấy lô thiết bị đó hơi có vấn đề về chất lượng, nên mình từ chối luôn không mua. Dù không muốn để ý em gái, nhưng Liễu Thị dù sao cũng là tâm huyết của ông nội. Thế nên mình nhẹ nhàng nhắc em ấy, thiết bị dùng cho tập đoàn nên kiểm tra mẫu trước nha, rồi mới mua số lượng lớn thì tốt hơn, để tránh rủi ro đó em. Chị nghĩ em ngốc lắm hả? Giả bộ hiền lành gì chứ? Chị ghen với em thôi mà. Ghen với em lắm luôn, vì em làm tập đoàn phát triển ngon hơn cả chị tưởng nữa. Còn hơn cả chị, suốt ngày chỉ biết tiêu tiền lung tung. Coi chừng quen tay, làm nhà mình hết sạch tiền luôn đó nha. Chi bằng đưa tiền cho ba mẹ giữ dùng đi. Nếu là em thì em giao hết cho ba mẹ từ lâu rồi. Nhưng kiếp trước, lúc em gái lấy tiền, chẳng có chuyện giao cho ba mẹ giữ như em nói đâu, mà là bay ngay qua môn đắp, hưởng thụ cuộc sống sang chảnh tận nửa năm luôn. Ba mẹ nghe em ấy nói xong, không vội tin ngay đâu nha, mà quay sang hỏi ý mình trước. Mình cười nhẹ, ba mẹ ơi, cho con 1 năm thôi nha. 1 năm sau, con sẽ giao tiền cho ba mẹ giữ dùm, được không ạ? Ba mẹ chưa nói gì, nhưng em gái lại tỏ ra không hài lòng chút nào. 1 năm sau mới giao hả? Lúc đó chắc chị tiêu hết sạch rồi còn đâu. Em thấy nhà mình sớm muộn gì cũng rơi vào tay chị thôi. Đợi chị hết tiền, rớt cái bụp, công ty của em không chứa chị đâu nha. Ba mẹ nghe mãi cũng chán. Em gái mới từ từ im lặng lại. Sau buổi họp gia đình, mình lại tập trung lo cho sự nghiệp của mình. Mình với bạn thân lập hẳn một đội livestream luôn, rủ thêm vài bạn nghệ sĩ tiềm năng làm chủ lực nha. Sau 1 tháng kiên trì, doanh thu phòng livestream vượt mốc 100.000 rồi. Đang nâng ly chúc mừng vui vẻ thì em gái bất ngờ gọi video tới. Thấy mình đang ngồi ở quán nướng vỉa hè, em ấy liền bắt đầu trêu chọc như mọi khi. Chị ơi, chị quê mùa ghê á. Mấy món vỉa hè vậy mà cũng ăn được hả? Nhưng ngay giây sau, em ấy xoay camera một cái, hiện lên trước mắt mình là anh chàng hát bầu quốc dân Thẩm Mộc Phong. Thấy chưa nè? Lần này em gặp anh ấy trước đó. Rồi nhanh thôi, đàn ông đẹp trai nhất thế giới sẽ là của em luôn. Đang lúc em ấy tự tin hừng hực thì Thẩm Mộc Phong bỗng nhìn về phía tụi mình. Em gái phấn khích suýt nhảy dựng lên luôn, thì thào với mình, trời ơi, anh ấy đi về phía em rồi kìa. Em biết mà, trong mắt anh ấy, em là xinh nhất luôn. Nhưng khi Thẩm Mộc Phong đến gần, anh ấy lại hỏi, bạn là em gái của Liễu Phương Phương đúng không? Cho mình xin số điện thoại của chị bạn được không nha?
Đúng lúc đó, điện thoại mình bỗng hiện thông báo tin tức. Tập đoàn Liễu Thị gặp vấn đề thiết bị kém chất lượng. Cổ phiếu tụt dốc không phanh luôn. Em gái đang hớn hở vì Thẩm Mục Phong bỗng im thìn thít luôn. Ngay sau đó, cuộc gọi video bị cắt ngang bởi loạt cuộc gọi gấp. Mình đoán chắc ai đó đang cuồng lắm luôn á. Đêm nay đúng là không bình thường chút nào nha.